Hello, chào mừng mọi người quay lại với kênh của mình là Nhị Quang. Video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người import file plan trực tiếp vào trong Godot. Bình thường các bạn hay xem hướng dẫn Godot là tải trực tiếp từ trang web. Ở đây mình sẽ tải Godot từ trên Steam, bởi vì Steam nó có tự động cập nhật luôn. Để bắt đầu thì các bạn tạo mới cho mình một dự án, bấm New, chọn vị trí lưu, sau đó đặt tên. Nhớ bấm Create Folder để tạo mới thư mục dự án. Và đây chính là giao diện mặc định của Godot. Chỗ này mình sẽ tạo một vài thư mục để lưu tài nguyên. Khi cần thêm mới mô hình 3D nào vào trong game thì mình sẽ lưu nó ở thư mục này. Bây giờ mình sẽ nói đến một tính năng mình rất thích ở Godot phiên bản mới. Đó là các bạn có thể import trực tiếp file .plan vào trong Godot, không cần phải chuyển đổi định dạng hoặc là xuất qua các định dạng FBX, OBJ như là các phần mềm làm game khác. Và để làm được điều đó, chúng ta chỉ cần chỉnh hai chỗ ở trong Godot. Đầu tiên các bạn vào Project Setting, chỗ ô tìm kiếm gõ Blender, các bạn kích hoạt tính năng Import Blender vào. Kế tiếp vào Editor Setting, cũng tiếp tục gõ Blender, cũng một file system import. Các bạn hãy chọn đường dẫn để dẫn đến thư mục chứa Blender. Sau khi chọn xong, các bạn nên khởi động lại Godot. Ở đây là mình đã chọn trước đó rồi nên không cần. Xong rồi các bạn chuyển qua Blender, xóa hết những thứ không cần thiết đi. Kiểm tra lại xem đã đầy đủ các mô hình và các animation cần thiết chưa. Nếu ok hết rồi thì chúng ta lưu file này lại, nhưng mà lần này chúng ta sẽ lưu trực tiếp vào, đó chính là thư mục 3D. Vậy là xong. Bây giờ chúng ta sẽ mở Godot lên. Ngay lập tức các bạn sẽ thấy nó đang load file plan nãy mình vừa lưu. Sau khi load xong thì các bạn có thể kiểm tra bằng cách kéo trực tiếp file này vào màn hình. Rồi lúc đó các bạn sẽ thấy mô hình mình xuất hiện trong màn hình chính. Rất là đơn giản đúng không? Bây giờ các bạn không cần phải phân vân định dạng nào mà thích hợp nhất cho Godot nữa rồi, bởi vì bạn có thể import trực tiếp file plan vào. Để xem các thành phần trong file thì các bạn có thể bấm trực tiếp vào biểu tượng này, chọn Open Anyway. Cấu trúc của nó cũng được xếp tương tự như bên Blender, chỉ khác tên và biểu tượng một chút. Nhưng mà mô hình hiện tại không có Material, mình sẽ tạo mới bên Godot. Sau khi tạo xong, các bạn bấm chuột phải và chọn lưu. Tạo thêm một thư mục mới để dễ quản lý. Sau khi đã lưu rồi thì các mô hình dùng chung Material các bạn có thể chọn Quick Load và chọn cái Material vừa lưu hồi nãy. Mình ẩn bớt những thứ không cần thiết đi cho dễ nhìn.
Do phần body có texture nên mình sẽ copy hai texture nhân vật vào trong thư mục game. Tiếp tục tạo mới thư mục để lưu. Có texture rồi thì các bạn có thể kéo nó vào đúng vị trí là được. Mình làm tiếp cho nhân vật nữ, thao tác cũng tương tự. Như vậy là xong rồi. Nhưng mà các bạn để ý thấy thì phần tóc chỉ hiển thị một mặt, mặt còn lại của nó không hiển thị. Để chỉnh cái này, các bạn vào phần Material tóc, chỗ Transparent, Hue Mode, chọn Disable. Thì lúc này nó sẽ hiển thị cả hai mặt cho mình luôn. Bạn cũng nhớ lưu Material Body của nhân vật nam và nhân vật nữ lại nha. Còn đây chính là animation của nhân vật. Nếu các bạn muốn animation tự động lặp lại thì có thể tích vào đây. Đoạn animation này có vẻ không đúng, cảm giác như nó bị thiếu một khúc. Mình sẽ chuyển qua Blender để kiểm tra. Ở đây frame cuối cùng là 459, nhưng mà giới hạn frame bên dưới của mình chỉ có 250, nên thành ra cái đoạn animation của mình đã bị thiếu. Bây giờ mình sẽ tăng lên 459, sau đó lưu lại file. Khi file plan được lưu mới thì Godot nó cũng load lại file mới đó. Và tất nhiên khi load lại thì mô hình của mình đã trở lại như lúc ban đầu. Tất nhiên cũng có cách để cho mô hình trong Godot không bị load lại mỗi khi file plan thay đổi. Lát nữa mình sẽ chỉ cho các bạn. Còn bây giờ mình sẽ gắn lại các material cho nó. Sau khi chỉnh sửa xong mình sẽ kiểm tra lại cái animation hồi nãy. Thì các bạn thấy bây giờ cái thời gian của nó đã dài hơn. Bây giờ nó lặp lại đã không còn đột ngột nhưng mà vẫn còn hơi khựng một chút. Có lẽ hồi nãy mình nên để 460 thay vì 459. Rồi bây giờ mình sẽ chỉ cho mọi người cách để cho mô hình trong Godot không đồng bộ vào file plan nữa.
là các bạn hãy lưu mới cái scene này, bấm chuột phải chọn Save Scene As, tạo một lưu mới. Như vậy là xong rồi. Bây giờ định dạng của nó sẽ là định dạng .scene của Godot chứ không phải định dạng .plan của Blender. Để kiểm tra các bạn hãy thử lưu file plan lại và sau đó mở Godot. Đấy, sau khi load xong mô hình chúng ta vẫn còn nguyên vẹn. Còn mô hình trong file .plan đã bị mất màu. Vậy giờ sau này các bạn muốn thêm animation mới vào trong Godot thì làm như thế nào? Thì đầu tiên chúng ta sẽ tải một animation mới từ Misamo. Mình sẽ tải thêm một hoạt ảnh nhảy khác. Nếu các bạn không tải mô hình mới thì Misamo vẫn giữ lại mô hình cũ của chúng ta. Để thêm animation mới thì chúng ta mở lại file Blender và thực hiện thao tác Import FBX như video lần trước mình hướng dẫn. Đoạn animation này cũng hơi dài, các bạn tăng giới hạn RAM lên. Sau đó lưu file lại. Sau khi kiểm tra thì mình thấy file plan đã có animation mới này rồi. Nhưng bây giờ làm cách nào để đem nó qua scene trong Godot? Nếu các bạn để ý thì biểu tượng của file plan này chính là biểu tượng scene trong Godot. Bây giờ mình sẽ re-import nó lại bằng định dạng thư viện animation. Kế tiếp mình vào animation phần quản lý, load thư viện và mình sẽ tìm đến cái file mình vừa re-import. Thì các bạn thấy biểu tượng nó đã thay đổi. Như các bạn thấy thì bây giờ tất cả các thư viện đều đã được load. Mình đã có thể sử dụng cái file animation hồi nãy mới thêm vào. Nhưng mà dùng từ thư viện của người khác cũng không hay lắm, bởi vì nếu file đó bị thay đổi thì animation này cũng bị thay đổi theo. Nên tốt nhất thì mình cũng phải dời nó về global. Để làm điều này các bạn vào animation chọn duplicate, sau đó chọn global, đặt tên rồi bấm OK. Như vậy thì bên thư viện global đã có file animation mới, mình không cần load từ file plan nữa. Vậy là đã xong nội dung của video ngày hôm nay rồi. Video lần sau mình sẽ chính thức sử dụng Godot. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào các video lần sau. Bye!